là lực lượng siêu chiến binh tinh nhuệ bậc nhất của đế chế. Các Astartes luôn được trang bị những khí tài hàng khủng, từ lớp giáp ceramide siêu dày, hỏa lực xuyên phá hạng nặng, cho đến những cỗ máy chiến tranh cực ngầu. Nếu như những chiếc xe tăng Predator hay Land Raider đóng vai trò là nắm đấm thép của Space Marine, thì các đội xe máy tấn công Space Marine by Squad chính là những lưỡi dao chớp nhoáng xé tan hàng ngũ kẻ thù. Nói vui một chút, nếu đám Orcs có băng Evolution khoái sơn xe màu đỏ rồi phóng bạt mạng ra chiến trường, thì các Astartes của hoàng đế trên yên xe cũng cháy không kém. Chỉ khác là các tay đua của đế chế thanh lịch hơn, có kiểm soát hơn, bảo vệ môi trường hơn, không la hét điên khùng, và chắc chắn là không đâm đụng bừa bãi mù quáng như mấy gã da xanh thích sơn đỏ kia. Thực tế, lực lượng kỵ binh cơ giới này được đích thân Primarch Robert Guilliman cực kỳ xem trọng. Trong cuốn Apocrypha of Scaros, bản sao cổ nhất còn tồn tại của bộ luật Astartes, Guilliman đã để lại những lời răn dạy nền tảng cho nghệ thuật tác chiến bằng xe máy này. Hãy sử dụng đội xe mô tô của bạn như một lưỡi kiếm, tấn công kẻ thù và đẩy lùi những đòn phản công của hắn một cách hiệu quả. Nhưng trong mọi việc, hãy nhớ rằng tốc độ chẳng là gì nếu thiếu phương hướng, cũng như vũ khí mạnh nhất cũng vô dụng nếu không được nhắm bắn cẩn thận. Tư thế của một tay đua mô tô luôn phải kiên quyết và dũng cảm, nhưng không bao giờ được bất động hay cứng nhắc. Tốc độ là lợi thế của anh ta, và sự bất ngờ là vũ khí nguy hiểm nhất. Trong sự linh hoạt, anh ta sẽ tìm thấy thành công, và trong thành công, anh ta sẽ tìm thấy danh tiếng. Về nguồn gốc của những chiếc chiến mã bằng thép này thì nó đã có từ rất lâu. Xe mô tô tấn công, Assault Bike, và biến thể xe mô tô chiến đấu hỏa lực hạng nặng, Attack Bike, không phải là phát minh mới. Chúng đã sát cánh cùng Adeptus Astartes từ những ngày đầu của Đại Viễn Chinh. Thời bấy giờ, các quân đoàn hình thành nên biệt đội tiên phong, Outriders. Những đơn vị chuyên biệt gồm các Space Marine dạng dày kinh nghiệm, cưỡi trên những chiếc xe máy bọc thép địa hình để thâm nhập sâu vào hậu phương của kẻ thù để làm nhiệm vụ trinh sát và tập kích chớp nhoáng. Đến cuộc nổi loạn Horus, những cỗ xe này xuất hiện ở cả hai phe. Phe phản bội từng dùng các đội trinh sát xe máy để săn lùng những người trung thành còn sống sót sau các vụ thảm sát tàn bạo tại Isfahan 3 và Isfahan 5. Tuy nhiên, phe trung thành cũng dùng chính những đội xe này để tấn công lại bọn phản bội trong cuộc vây hãm Terra. Đỉnh cao huyền thoại thuộc về mấy Racing Boy của quân đoàn White Scars. Trong cuộc bao vây Terra, nhờ sự thành thục tuyệt đối trên lưng ngựa sắt, White Scars đã liên tục chặn đứng đà tiến của quân phản bội trước tường thành cung điện hoàng gia. Và sau khi bức tường bị phá vỡ, họ đã thành công trong việc chiếm giữ cảng vũ trụ Cổng Sư Tử và ngăn chặn phần lớn quân tiếp viện của phe phản bội. Khi Horus ngã xuống, chính những đội xe máy của White Scars đã ráo riết truy đuổi các quân đoàn phản bội từ hành tinh này sang hành tinh khác, dồn chúng vào Eye of Terror. Sau khi cuộc nổi loạn Horus kết thúc và Second Founding diễn ra, các biệt đội tiên phong năm xưa chính thức chuyển đổi thành các tiểu đội xe máy Astartes tiêu chuẩn như ngày nay. Một tiểu đội xe máy Space Marine đầy đủ quân số, thường gồm 8 xe mô tô tấn công một người lái và một xe mô tô chiến đấu 2 người lái có gắn thùng xe phụ. Khi tác chiến, tiểu đội này có thể linh hoạt chia làm 2 đội chiến đấu. Đội 1 gồm 5 xe mô tô tấn công cơ động, đội 2 gồm 3 xe mô tô tấn công phối hợp cùng một xe mô tô chiến đấu mang hỏa lực nặng. Nhưng không phải Marine nào cũng có thể lái mô tô. Theo bộ luật Astartes, để điều khiển được cỗ máy này, một chiến binh mô tô Space Marine cần phải phát huy hết sức mạnh. Người lái siêu phàm và con ngựa máy của anh ta phải phối hợp hoàn hảo như một thể thống nhất. Do đó, tất cả lính xung kích, lính trinh sát và toàn bộ đại đội 6 của một chapter đều phải trải qua quá trình huấn luyện cưỡi xe máy bắt buộc. Một số chapter đặc biệt như White Scars còn yêu cầu mọi chiến binh, kể cả cựu binh đại đội 1 hay các lãnh đạo cao cấp, cũng phải duy trì kỹ năng này và luôn dùng xe máy làm lực lượng tấn công chủ lực. Và dĩ nhiên, để có thể chịu đựng được lối đánh càn quét đó và cõng những gã siêu chiến binh siêu nặng này trên chiến trường, bản thân những con ngựa sắt của họ cũng không phải là dạng vừa. Xe mô tô tấn công của Space Marine được thiết kế vô cùng kiên cố. Cỗ máy này phải đủ mạnh để chở một chiến binh khoác trên mình bộ giáp năng lượng nặng hàng trăm kg lao đi với tốc độ chóng mặt, nhưng cũng đủ nhạy bén để thực hiện các cú bẻ lái mạo hiểm. Khối lượng va chạm của nó khủng khiếp đến mức các tay đua dày dạn kinh nghiệm có thể đâm xuyên qua những bức tường bê tông cốt thép ở tốc độ tối đa mà không chịu bất kỳ thương tổn nào. Khi được triển khai với số lượng lớn như White Scars từng làm trong chiến tranh Armageddon lần thứ 3, các đội xe máy chiến đấu này gần như là một lực lượng bất khả chiến bại trên chiến trường. Và để đạt được sự bất khả chiến bại đó, các Marine cần tận dụng tốc độ tuyệt đối và yếu tố bất ngờ. Thường nhận thông tin tình báo từ các đơn vị trinh sát hoặc Land Speeder, các biker này sẽ lao vào đội hình địch với động lượng không thể cản phá, xé rách tuyến phòng thủ, xả hỏa lực rồi tăng ga bỏ chạy trước khi kẻ thù kịp định thần. Sau đó, họ lại bất ngờ quay lại tấn công từ một góc độ hoàn toàn mới mà không ai ngờ tới. Trải qua hàng ngàn năm chiến chinh, mẫu xe máy tấn công tiêu chuẩn Assault Bike không hề dậm chân tại chỗ. Dưới bàn tay của Adeptus Mechanicus và các kho vũ khí của từng chapter, cỗ máy này đã được tùy biến thành nhiều biến thể chuyên biệt. Và giờ chúng ta sẽ cùng ngắm nghía những mẫu xe và đội hình tác chiến đặc trưng nhất
đóng vai trò định hình sức mạnh cơ động của Adeptus Astartes nhé. Đầu tiên sẽ là một biến thể được xem như là một lô cốt di động và có thể phóng nhanh vượt ẩu, xe máy tấn công, Attack Bike. Đây là biến thể phổ biến nhất và đã chinh chiến cùng Space Marine từ tận thời kỳ Đại Thập Tự Chinh. Đặc điểm nhận diện của Attack Bike là phần thùng xe Sidecar được gắn thêm bên hông, cung cấp chỗ ngồi cho một pháo thủ và được trang bị vũ khí hạng nặng như súng Bolter hạng nặng, Heavy Bolter hoặc súng Multi-Melta. Thay vì chỉ đánh nhanh rút gọn, Attack Bike mang đến khả năng càn quét mạnh mẽ. Chúng thường được ghép vào các đội xe máy xung kích thông thường để bù đắp hỏa lực, hoặc được một số chapter tách riêng thành những đội săn lùng xe tăng và bộ binh bọc thép hoạt động độc lập. Trong giai đoạn cuối của quá trình huấn luyện tân binh, các lính trinh sát, scout xuất sắc nhất sẽ được biên chế vào các tiểu đội xe trinh sát. Khác với bộ binh cơ giới thông thường, những đơn vị này hoạt động cực kỳ tự do, nằm ngoài chuỗi mệnh lệnh chung và chỉ nghe lệnh trực tiếp từ trung sĩ chỉ huy của họ. Xe trinh sát được tối ưu hóa cho hành động lén lút, chúng được tinh giảm giáp cho nhẹ hơn và đặc biệt là trang bị bộ giảm âm động cơ êm ái. Vũ khí trên xe thường được thay thế bằng súng phóng lựu Astartes thay cho Bolter nòng đôi tiêu chuẩn. Trong lúc lực lượng chính của Space Marine thu hút hỏa lực trực diện, các tay đua trinh sát sẽ luồn lách ra phía sau lưng địch. Nhiệm vụ của họ là gây rối, gài bẫy mìn chùm, sử dụng thiết bị định vị dịch chuyển tức thời để dọn đường cho quân dự bị tấn công sâu vào lòng địch. Và đáng sợ nhất là gọi các đợt oanh tạc chính xác từ quỹ đạo. Nếu nhắc đến xe máy trong Warhammer 40k mà bỏ qua mấy con chiến mã của mấy thanh niên giáp đen thuộc đại đội Ravenwing của Dark Angels thì quả là một thiếu sót lớn. Biến thể Raven Mark 4 là cỗ máy độc quyền chỉ dành riêng cho các hiệp sĩ đen Black Knights tinh nhuệ của đại đội này. Mẫu xe này được trang bị móng vuốt Plasma Talons. Nói là móng vuốt nhưng thực chất nó là hai khẩu plasma gắn phía trước với tầm bắn nằm giữa súng lục plasma và súng plasma. Plasma Talon mang lại cho các hiệp sĩ đen một sự tăng cường đáng kể về hỏa lực. Một số xe còn mang theo súng phóng lựu Ravenwing chuyên bắn đạn phóng xạ và đạn gây tê liệt, đủ sức làm suy yếu những kẻ thù cứng cáp nhất để dọn đường cho đợt tấn công tiếp theo. Và để được đặt đích lên con chiến mã siêu ngầu này thì kỹ năng lái xe của các hiệp sĩ đen cũng phải đạt đến mức tuyệt đối. Họ có thể bứt tốc qua mọi chướng ngại vật, dùng móng vuốt plasma xé toạc đội hình địch, rồi lao thẳng qua con mồi để nghiền nát giáp trụ bằng búa Corvus. Một loại vũ khí thiêng liêng lấy cảm hứng từ các thợ săn quái thú trên thế giới Caliban đã mất. Một khi hiệp sĩ đen đã nhắm trúng mục tiêu, sự truy cùng diệt tận của họ chỉ dừng lại khi kẻ thù gục ngã hoàn toàn, đặc biệt khi kẻ đó là một khứa Fallen Angel nào đó. Bên cạnh những cỗ máy mang tính di sản, chúng ta cũng không thể bỏ qua một biến thể hiện đại đang làm chủ chiến trường trong kỷ nguyên Indomitus, xe máy chiến đấu Rider Patton, hay đơn giản là Rider. Đây là thành quả sáng tạo của Asmagos Dominus Belisarius Chaos, được thiết kế tối ưu hóa độ lớn và sức mạnh dành riêng cho các Space Marine Primaris thuộc các đội Outrider. Nhìn lướt qua, Rider vẫn giữ lại tinh thần của dòng xe Firstborn với hệ thống ống xả kép. Tuy nhiên, hỏa lực của nó được trang bị hai khẩu súng trường Bolt Rifle liên kết kép vô cùng uy lực. Đặc biệt, khối động cơ được bọc lớp giáp dày dặn hơn rất nhiều, đi kèm với hệ thống treo trước được cải tiến đáng kể để chịu được trọng lượng khổng lồ của Primaris. Dù tốc độ, hỏa lực và giáp trụ là nền tảng, nhưng điều làm nên sự đáng sợ của Rider lại nằm ở sự hòa hợp. Mẫu xe này sở hữu một tinh thần máy móc cực kỳ hung hãn và hoang dại. Nó đòi hỏi người lái Outrider phải có kỹ năng tuyệt đỉnh để chế ngự. Một khi chiến binh Space Marine và con ngựa thép này thấu hiểu và hòa làm một, cỗ máy tác chiến này sẽ tạo ra một động lượng càn quét không thể cản phá. Mà lúc nãy chúng ta có nhắc đến đại đội 2 Ravenwing của Dark Angels, nhưng bạn đừng nghĩ họ chỉ hoạt động đơn lẻ để săn lùng kẻ thù thôi nhé. Họ còn được tổ chức thành các phi đội tấn công quy mô lớn. Một đội hình chuẩn thường là sự kết hợp giữa các xe máy tấn công Ravenwing và các xe bay chiến đấu như Land Speeder hoặc biến thể Vengeance. Dấu hiệu nhận biết của họ là những đám bụi khổng lồ cuộn lên khi lao vào chiến trường. Họ đánh thẳng vào tâm điểm đội hình địch, sử dụng hỏa lực mạnh mẽ và tốc độ để tạo ra một con đường máu xuyên thấu phòng tuyến. Ngay khi vừa chọc thủng hàng ngũ, họ lập tức quay đầu để bồi thêm một đợt càn quét thứ hai trước khi đối phương kịp nhận ra chuyện gì đang xảy ra. Sự đáng sợ của Ravenwing không chỉ nằm ở tốc độ, điểm thú vị và nguy hiểm nhất của họ là khả năng đóng vai trò làm ngọn hải đăng tỳ trạm. Nếu phát hiện ra con mồi giá trị cao hoặc một cứ điểm quá cứng đầu, các tay đua sẽ lập tức kích hoạt thiết bị định vị dịch chuyển tức thời Teleportation. Ngay giữa chiến trường, một cơn bão ánh sáng sẽ bùng nổ, triệu hồi trực tiếp những cỗ xe tăng đi bộ Terminator tàn nhẫn của đại đội 1 giáng đòn kết liễu lên đầu kẻ thù. Death Watch, nhánh vũ trang của Ordo Xenos, chuyên săn lùng người ngoài hành tinh, cũng sử dụng một đội hình xe máy tấn công để tiêu diệt kẻ thù giống như Dark Angels, gọi là đội sát thủ Venator Kill Team, hoạt động như một lá bài tẩy. Đội hình này chỉ được triệu tập khi họ phải đối mặt với những bầy đàn Xenos có tốc độ và độ cơ động vượt quá khả năng phản ứng của bộ binh hay thiết giáp thông thường. Một đội Venator là sự kết hợp đa dạng giữa các tay đua mô tô Death Watch đóng vai trò tiên phong, được hỗ trợ bởi các cựu chiến binh Librarian, Terminator và cựu chiến binh Vanguard Veteran trong tác chiến.
Thay vì lao trực diện, các tay đua xe máy sẽ rẽ ra và quét những vòng cung lớn để bao vây con mồi. Ngay khi xác định được mục tiêu, xe máy không chỉ là vũ khí mà còn là trạm radar di động. Họ chia sẻ dữ liệu và tọa độ trực tiếp cho toàn đội. Khi các tay đua nổ súng, đó cũng là lúc sự cảnh giác lạnh lùng biến thành cơn mưa hỏa lực. Toàn bộ vũ khí hạng nặng của các thành viên còn lại sẽ đồng loạt dội thẳng vào tọa độ đã được thiết lập. Bất kể con mồi có di chuyển nhanh đến mức nào, mạng lưới đạn đạo được tính toán chính xác này sẽ đảm bảo chúng không có đường lui. Nãy giờ chúng ta nói rất nhiều thứ về xe máy tấn công của Space Marine, nhưng chúng ta chưa nói về yếu tố quan trọng nhất của nó. Đó là sự tấn công của những cỗ máy này, vũ khí, thứ biến những cỗ máy tốc độ này thành hung thần xe độ trên chiến trường. Một chiếc Assault Bike không chỉ là phương tiện di chuyển, nó là một kho hỏa lực di động. Dưới đây là cách mà Adeptus Astartes trang bị cho những con ngựa sắt của mình. Nền tảng cơ bản của một chiếc xe máy tấn công tiêu chuẩn luôn là một khẩu súng Bolter nòng đôi, Twin Link Bolter, được gắn cố định trên tấm giáp trước. Khẩu súng này xả ra một lượng đạn khổng lồ theo hướng di chuyển, thường đủ sức dọn đường hoặc làm kẻ thù khiếp sợ bỏ chạy trước cả khi chiếc xe kịp áp sát. Đáng chú ý, nếu quay ngược thời gian về kỷ nguyên 30K, Đại thập tự chinh và cuộc nổi loạn Horus, các cỗ máy này còn khủng khiếp hơn nhiều. Các quân đoàn thời bấy giờ có thể thay thế súng Bolter tiêu chuẩn bằng hỏa lực hạng nặng như súng phun lửa nòng đôi, súng Melta nòng đôi hoặc súng Plasma nòng đôi. Những biến thể gắn trên xe máy mà đến thiên niên kỷ 41 đã không còn phổ biến trong Adeptus Astartes. Tuy hỏa lực gắn trên xe rất ấn tượng, nhưng khả năng công phá thực sự của đội xe lại đến từ những tay đua siêu phàm. Kho vũ khí cá nhân của họ vô cùng đa dạng và linh hoạt để đối phó với mọi tình huống. Mỗi chiến binh đều mang theo lựu đạn nổ mảnh, frag và lựu đạn xuyên giáp, crack, kết hợp cùng súng lục bôn và kiếm xích. Họ sẵn sàng xé nát phòng tuyến địch khi lao vào giáp lá cà. Người lái có thể nâng cấp hỏa lực cá nhân với súng phun lửa, súng trọng lực, grav gun, súng tan chảy, melta gun hoặc súng plasma để tiêu diệt các mục tiêu bọc thép. Chỉ huy đội xe hoặc cựu binh tinh nhuệ được quyền sử dụng kho vũ khí cận chiến hạng nặng như kiếm năng lượng, găng tay năng lượng, móng vuốt sét. Họ cũng thường mang theo các loại súng lục chuyên dụng, plasma, infernus, grav, hand flammer cùng bom melta để tối đa hóa sát thương. Ngoài ra, còn có những nâng cấp phi tiêu chuẩn ít gặp hơn như hệ thống phóng khói ngụy trang hoặc các biến thể xe được tinh chỉnh riêng để làm phương tiện chỉ huy cho các chaplain. Dù là một phương tiện vô cùng hiệu quả trên chiến trường, nhưng không phải chapter nào cũng yêu thích hay ủng hộ việc sử dụng những con chiến mã cơ khí này. Nổi bật nhất cho sự nghi ngờ về những phương tiện này chính là những lão sói của Space Wolves. Dù khá bậm trợn và hung hãn, các cựu binh Space Wolves lại đánh giá chiến thuật sử dụng xe máy là một cách tiếp cận quá liều lĩnh. Thay vào đó, họ sẽ cưỡi sói cho an toàn. Vì vậy, trong toàn bộ chapter, đặc quyền cầm lái chỉ được giao cho các Blood Claws, những tân binh trẻ tuổi. Khi lên xe, lực lượng này được gọi là Swift Claws, vốn nổi tiếng là cứng đầu, bốc đồng và chắc cũng hơi trẻ trâu. Những chiếc xe máy tấn công là công cụ hoàn hảo để thỏa mãn khao khát lao thẳng vào đội hình địch với tốc độ chóng mặt trong các cuộc đột kích đánh nhanh, rút gọn của những thanh niên này. Ở thái cực hoàn toàn trái ngược, chúng ta có Wise Cars, chapter sử dụng xe máy rộng rãi nhất trong toàn bộ đế chế. Các tân binh của họ được tuyển mộ từ những bộ tộc du mục trên hành tinh quê nhà Chogoris, một thế giới nổi tiếng với những thảo nguyên lộng gió. Sinh ra đã là những kỵ binh hoang dã. Các Astartes của Wise Cars xem việc cưỡi xe máy chiến đấu như một sự tiếp nối tự nhiên từ văn hóa bản địa. Đối với Wise Cars, xe máy không chỉ là phương tiện mà là cốt lõi trong gần như mọi chiến dịch quân sự của họ. Chuyên nghiệp hơn thì chúng ta đã biết, đó là Dark Angels và đại đội 2 Raven Wing của họ. Đại đội này hoạt động không theo chuẩn Codex Astartes, bởi lực lượng của họ chỉ bao gồm xe mô tô tấn công, mô tô chiến đấu và Land Speeder. Triết lý của Raven Wing rất rõ ràng, đánh bại kẻ thù bằng tính cơ động và tốc độ tuyệt đối thay vì dồn ép bằng giáp trụ hạng nặng. Ở thái cực không yêu cũng không ghét, đó là Ultramarines. Chapter này triển khai các đội xe máy tấn công và xe máy chiến đấu đúng theo từng chữ được quy định trong Codex Astartes. Đối với họ, xe máy là một công cụ chiến thuật để hoàn thành các mục tiêu cụ thể, không hơn không kém. Vậy còn những Astartes phản bội thì sao? Chúng ta vừa nói về xe máy tấn công của các Astartes trung thành. Vì vậy sẽ rất thiếu sót nếu không nói về những con chiến mã bị tha hóa của đám phủi anh em này. Ban đầu, những chiếc xe máy tấn công của Chaos không khác gì phương tiện tiêu chuẩn của đế chế. Tuy nhiên, sau hàng ngàn năm phơi nhiễm với năng lượng của Warp, con người và máy móc đã trở thành một thể thống nhất, giống như phi hành đoàn và phi công của các phương tiện Chaos khác. Vẻ ngoài của những chiếc xe này cũng phản ánh sự vặn vẹo của hỗn mang. Chúng được bọc trong những lớp gai nhọn hoắt và các mấu răng cưa sắc bén. Những trang bị này không chỉ để dọa nạt, chúng được thiết kế để xé toạc da thịt bất kỳ kẻ thù nào vô tình đứng quá gần đường chạy của chiếc xe. Lính mô tô Chaos thường hoạt động theo các đội hình tối đa 10 người, dưới quyền chỉ huy của một Biker Champion. Trên chiến trường, chúng đóng vai trò trinh sát tốc độ cao, do thám phòng tuyến và càn quét các đơn vị chậm chạp. Thế nhưng,
Điều làm nên sự đáng sợ của Chaos Bikers chính là bản tính độc ác của chúng. Ngay cả khi so sánh với các Chaos Space Marine khác, những tên này vẫn nổi tiếng là tàn nhẫn. Chúng sẵn sàng truy đuổi một mục tiêu yếu ớt suốt nhiều dặm đường dài. Sự dai dẳng này không xuất phát từ mệnh lệnh chiến thuật, mà là một thú vui tra tấn bệnh hoạn, nhằm kéo dài sự tuyệt vọng của nạn nhân trước khi ra đòn kết liễu. Để phục vụ cho những cuộc đi săn đẫm máu, hỏa lực của Chaos Bikers vô cùng đa dạng. Chúng thường giữ lại súng bolter nòng đôi đặt trên tay lái, nhưng có thể dễ dàng thay thế bằng súng phun lửa nòng đôi, súng Meltagun hoặc súng plasma. Đặc biệt, những chiếc xe tôn thờ Slaanesh thường gắn thêm còi báo động Doom Siren để phát ra những luồng sóng âm hủy diệt. Vì bản thân chiếc xe không có nhiều giáp che chắn, người lái luôn phải dựa vào bộ giáp năng lượng. Họ mang theo súng lục bôn, lựu đạn frag, lựu đạn crack và kiếm xích. Các biker champion thường được vũ trang tận răng với súng lục plasma, vũ khí năng lượng như kiếm hoặc găng tay và bom melta. Ngoài ra, họ có thể mang theo logo hoặc dấu ấn hỗn mang, cũng như đón nhận những món quà đột biến thể chất từ các ác thần. Do sống sót qua hàng ngàn năm trong Warp, Chaos Bikers vẫn còn lưu giữ và sử dụng những món vũ khí cận chiến đẫm máu đã biến mất khỏi kho vũ khí hiện tại của Space Marine. Tiêu biểu như rìu xích, Chainax và lưỡi hái năng lượng, Power Scythe. Khi nhắc đến mấy Racing Boy của Chaos, không thể không nhắc tới thành phần cá biệt nhất, Hoàng tử quỷ Doom Rider của Slaanesh. Không ai biết chính xác danh tính thật của hắn. Chỉ biết rằng Doom Rider từng là một chiến binh mô tô thuộc quân đoàn Emperor Children. Sau khi bán linh hồn cho Slaanesh và được ban cho sức mạnh của quỷ, hắn trở thành một sinh vật lang thang giữa thế giới vật chất và không gian Warp chỉ để thỏa mãn cơn nghiện tốc độ và khoái cảm tàn sát. Đam mê tốc độ của hắn điên rồ đến mức có thể khiến bất kỳ một tên Orc Speed Freak nào cũng phải tự ái. Các tín đồ Slaanesh thường lập nghi lễ triệu hồi Doom Rider ra chiến trường để mượn sức mạnh của hắn. Tuy nhiên, bản tính của tên hoàng tử quỷ này cực kỳ bốc đồng và phù phiếm. Ngay cả khi được triệu hồi thành công, Doom Rider có thể lướt qua chiến trường, tàn sát vài kẻ địch để tìm niềm vui, rồi đột ngột biến mất vào Warp để tìm kiếm một cảm giác mới lạ khác, mặc kệ đồng minh sống chết ra sao hay kết quả trận chiến thế nào. Dù một số chapter thích dùng xe bọc thép Rhino hay Razorback để vận chuyển quân hơn, không ai có thể phủ nhận rằng các đội xe máy tấn công vẫn là biểu tượng cho sự càn quét tự do, tốc độ và hỏa lực hủy diệt của Adeptus Astartes. Vậy theo bạn thì bạn có thích một Marine lao thẳng ra chiến trường trên con chiến mã cơ khí cực ngầu này không? Liệu chiến thuật lao vào tông, đụng, cán và xả đạn vào đầu kẻ thù bằng một đội xe máy có thực sự hiệu quả không? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nhé. Và đó cũng là tất cả cho video hôm nay. Nếu thích video, đừng quên like và đăng ký kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo nhé.